Cảm ơn Kinetic Labs đã gửi sản phẩm cho mình review. Trên tay mình là Kinetic Lab Husky, một switch linear với stem dài dành cho những ai yêu thích âm thanh clacky khi gõ phím. Switch được đóng gói trong hộp 18 switch với hình chú chó Husky cực kỳ dễ thương. Mặt trước và sau hộp cung cấp thông tin sản phẩm ngắn gọn, xúc tích. Hãng còn tặng kèm sticker hình chú chó Husky đồng bộ với tên switch. Về cấu tạo, Husky là switch linear với top và bottom housing làm từ nhựa PC, stem ohm. Lò xo có lực nhấn bon khoảng 63,5 gram, tạo cảm giác đầm tay khi sử dụng. Switch được preloop nhẹ, mang lại cảm giác gõ mượt mà. Trên bàn phím Tofu 60, Husky mang đến âm thanh clacky, gõ mượt, máy tốt và hoàn toàn không có tạp âm. Chất lượng hoàn thiện của switch cũng rất ấn tượng. Anh em đã trải nghiệm switch Kinetic Lab Husky này chưa? Hãy chia sẻ cảm nhận của mình ở phần bình luận nhé. Hẹn gặp anh em trong những video tiếp theo của Switch Review.